Sài Gòn là nơi với xưa, là ngày nắng với mưa, là câu chuyện kế bên ly cà phê. Sài Gòn rộn ràng phố xe, rộn ràng những tiếng rào, từ bao hàng quán tôi nghe quen thuộc bấy lâu. Sài Gòn dù có cách xa, ai cũng phải nhớ về, và tôi cũng thế, tôi yêu thật nhiều. So my name is Colin Blackwell. I'm originally from England. Tôi tên là Colin Blackwell. Tôi đã sống ở thành phố Hồ Chí Minh từ năm 1995 cho tới nay. Tôi đã lấy vợ ở đây, gia đình của tôi ở đây. Và tôi đã phải rất cố gắng để thích nghi với văn hóa gia đình tại Việt Nam. Và nhờ đó thì tôi đã khám phá ra rất là nhiều điều thú vị. Và tôi thì thấy rằng là mình thật may mắn khi được làm một chàng rể của Việt Nam. Colin là một doanh nhân người Anh đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Trong một lần tới Việt Nam công tác, anh tình cờ gặp và đem lòng yêu một cô gái ở thành phố. Và sau đó Việt Nam đã trở thành quê hương mới của anh, với một gia đình hạnh phúc và thành đạt. Cuộc sống gia đình của một chàng rể Việt luôn đầy ắp những điều thú vị đối với mọi thành viên trong nhà. Tôi hoàn toàn rất là băn khoăn thời gian ban đầu, bởi vì anh ấy là người Anh thì sẽ liên hệ với nhau như thế nào. Thế nhưng mà qua quá trình hai em yêu nhau cũng 8 năm, sau đó mới làm đám cưới, thì thấy rằng anh ấy yêu vợ, yêu con, yêu gia đình vợ, yêu đất nước của vợ. Đấy là quan trọng nhất. Về gia đình họ tộc nhà mình ấy, đối xử thì lễ độ lắm. Tết hoặc là các ngày giỗ là cũng đến thắp nhang, ăn được cả mắm tôm, rồi canh cua, rồi cà pháo. Đám cưới của anh Colin tại thành phố Hồ Chí Minh có lẽ chỉ còn thấy trên các phim cổ trang, khi một chàng rể nước ngoài tổ chức một lễ cưới theo đầy đủ nghi thức cưới hỏi truyền thống của văn hóa Việt Nam thời xưa. Thuyền đón dâu trên bến Bạch Đằng và cả gia đình chú rể áo dài khăn đóng, thực hiện đầy đủ các nghi lễ cưới rất cầu kỳ theo cung cách Huế. Thuyền em đi trên sông trắng xa, cưới nhau về ta sớm hội vui. Trên sông dài thuyền hoa xanh, bao cô nàng nguyện cưới xinh xắn. Cũng nghĩ đơn giản là thôi mình cứ làm đám cưới theo giống như những cái bạn trẻ lúc đó, là thôi vào khách sạn 5 sao rồi để cho người ta lo hết, chỉ có làm một cái bữa cúng bàn thờ gia tiên thôi. Nhưng mà anh thì anh bảo không được, anh bảo là mình sẽ làm đúng truyền thống Việt Nam nhất, như một cái đám cưới của cung đình xưa. Và cái ý tưởng đó nó cũng tạo nên một cái sự khó khăn, tại vì lúc đó tất cả các bạn trẻ đều đi theo cái hướng hiện đại hết, cho nên để mà tổ chức một cái đám cưới truyền thống như vậy cực kỳ khó. Thank you very much. Xin chào cả hai gia đình. Tuy là một chặng đường rất là xa, cả hàng trăm, hàng ngàn cây số, nhưng mà tất cả gia đình Colin hôm nay đều đã có mặt ở đây để chúc mừng cho ngày vui của anh và Colin. So for example, the wedding. This wasn't just a Gia đình của tôi thì sang đây rất là bỡ ngỡ, và tôi đã phải cử một chuyên gia về văn hóa Việt Nam hướng dẫn cho họ các cái thủ tục lễ nghi đặc trưng của một đám cưới Việt Nam, chẳng hạn như là lạy như thế nào, tặng quà như thế nào, và tất cả mọi người thì đều cảm thấy rất là thú vị khi mà được biết đến điều đó. Hôm đám cưới thì tôi được giao cái nhiệm vụ là bê một con heo lễ, đứng xếp hàng rất là lâu dưới trời nắng, mà tôi lại mặc áo vest nên là rất là nóng nực và khổ sở. Khi được người quay phim nhắc là phải cười lên thì tôi chỉ có thể cười bằng một cái nụ cười méo sạch. Cho đến bây giờ thì tôi vẫn không thể nào mà quên được cả cái giây phút ấy. Và cảm thấy rất là nhiều điều thú vị về cái văn hóa truyền thống của người Việt. Thì cả gia đình của bên cô Linh là có 47 người tất cả trở về làm cái đám hỏi tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì họ nói chung là họ làm theo đúng thủ tục của đám cưới của Việt Nam xưa. Và sau đó cô Linh cũng đi cùng với chúng tôi đến
chùa Vĩnh Nghiêm thắp hương cảm ơn tổ tiên. Mà đối với anh á, xây dựng lại được những cái hình ảnh truyền thống và văn hóa của Việt Nam, không chỉ để lại cho con cháu mà ngay tại những cái giây phút đó nó cũng tạo nên những cái ấn tượng cho những cái vị khách đến, kể cả người nước ngoài. Họ nói là thật là khó khi mà để họ có thể mường tượng ra một cái đám cưới xưa như thế nào, và họ cảm ơn cái ý tưởng của cô Linh đã giúp cho họ hiểu hơn về nền văn hóa Việt Nam. Sau đám cưới, anh Colin đã chuyển sang sinh sống hẳn tại Việt Nam cho đến nay. Tình yêu văn hóa Việt Nam của gia đình vợ đã truyền cảm hứng cho anh sâu đậm đến nỗi trở thành một thú chơi đậm hồn Việt. Đó là sưu tầm gốm sứ Bát Tràng và sưu tầm các bưu ảnh Sài Gòn xưa. Yes, I'm a collector. I'm always collecting things. Sưu tầm của Bát Tràng tôi cảm thấy rất là thú vị, bởi vì chỉ có màu xanh và màu trắng, và đặc biệt là các bình trà thì luôn luôn có hình các cái con thú rất là ngộ nghĩnh. Theo tôi biết thì hiện nay thì có lẽ là cái loại bình trà này đã không còn sản xuất nữa, và đi đâu thì tôi cũng luôn luôn để ý sưu tập những cái bình gốm đó. Phòng khách và cầu thang, hai điểm nhấn quan trọng nhất trong ngôi nhà, chính là nơi anh Colin trang trọng đặt bộ sưu tập này ở đây. Cái bình trà con rồng này là gốm Bát Tràng, nó rất là đẹp, mang một cái phong cách rất là xưa. Thì về câu chuyện về cái bình này như thế nào? Đây là cái bình trà và cái hình dáng của nó thì rất là lạ. Nó giống như một con rồng và không giống như bất cứ một cái bình trà nào khác. Cái nắp ấm thì nó ở tít ở phía trên này. Cái này thì hình như con mua ở đâu đó ở ngoài Hà Nội. Bộ sưu tập này tôi cảm thấy rất là tự hào mỗi khi mà được giới thiệu với bạn bè hay là người thân ở nhà. Tuy là cái giá trị vật chất của nó không nhiều, nhưng mà rất nhiều những cái đồ gốm ở đây thì hiện đã không còn sản xuất nữa, và tôi cảm thấy rất là may mắn khi có được chúng. Nếu như gốm Bát Tràng là câu chuyện trao đổi với bè bạn trong phòng khách, thì các bưu ảnh về Sài Gòn xưa được treo một cách rất mỹ thuật từ chân cầu thang lên tới tận phòng ngủ, lại là không gian đầm ấm của gia đình với những kỷ niệm khó quên của họ tại thành phố này. Rồi cái bức ảnh này là của nhà thờ Đức Bà ha. Thì lần đầu tiên mà hai vợ chồng quen nhau á, thì lúc đó cũng là Tết và chợ hoa, thì hai đứa cũng đi dung dăng dung dẻ từ Nguyễn Huệ xong ghé qua đây. Thì không biết trong cái trí nhớ của anh như thế nào, thì đến khi mà hai vợ chồng quyết định lấy nhau á, thì anh xin làm đám cưới tại nhà thờ Đức Bà. Tôi đã rất là mừng khi thấy được tấm ảnh này. Nó gợi nhớ lại cái đám cưới trước đây của tôi. Khung cảnh xung quanh thì hiện giờ đã khác rất là nhiều, nhưng mà cái hình ảnh của nhà thờ thì vẫn không có gì thay đổi. Đặc biệt ngoài các thú chơi rất đậm chất hồn Việt, thì công việc kinh doanh của anh Colin tại Việt Nam cũng gắn chặt với vẻ đẹp văn hóa. Yêu vẻ đẹp tài hoa của các món thủ công mỹ nghệ Việt, anh đưa sản phẩm này tới rất nhiều hội nghị lớn, quảng bá đi nhiều nơi, đồng thời nỗ lực không ngừng để đưa giới doanh nhân thế giới đến với Việt Nam. Tôi coi mình như một cái vị khách thân thiện của Việt Nam và muốn giúp cho các cái doanh nghiệp ở Việt Nam được biết đến nhiều hơn trên cái môi trường kinh doanh thế giới. Và trong rất là nhiều năm qua thì tôi là thành viên của Diễn đàn Kinh tế Việt Nam, Việt Nam Business Forum. Cứ 2 lần trong một năm, chúng tôi có một cái cuộc gặp với Thủ tướng Chính phủ Việt Nam để mà tư vấn về các vấn đề liên quan đến nhân sự. Và việc kinh doanh của riêng gia đình tôi thì tôi cũng có 2 đội. Một đội chuyên làm những sản phẩm thủ công mỹ nghệ chính là những người khuyết tật, và đội kia là những người chuyên làm thiết kế phần mềm. Và tôi thì luôn cố gắng đưa những cái sản phẩm thể hiện cái sự thông minh và khéo léo này của người Việt Nam ra với bạn bè thế giới. Căn nhà của họ bên quận 2, ngay dưới chân cầu Sài Gòn, luôn đầy ắp những câu chuyện thú vị về sự hòa quyện của văn hóa Đông Tây trong một gia đình. Hai con gái của anh, dù còn rất nhỏ, nhưng vẫn có thể nói chuyện tiếng Việt thành thạo với ông bà, trong khi vẫn trò chuyện tiếng Anh lưu loát với ba. Cái này là cái gì vậy ông? Đây là huân huy chương báo chí Việt Nam, nghề làm báo của ông. Những khác biệt văn hóa
dường như lại trở thành chất kèo gắn kết thú vị với các thành viên trong gia đình. Tình yêu thương và sự lắng nghe học hỏi là những điều tuyệt vời nhất giúp đại gia đình họ đi qua những bất đồng ngôn ngữ để cùng chung sống hạnh phúc bên nhau. Mời ông, mời bà, mời em. Mời cô, mời bà, mời bố mẹ ăn cơm. Đồ môi dài giỏi quá. Em ơi con, con giỏi. You're with your in-law family, but you're also working with them. Tôi rất là thích cái đời sống văn hóa gia đình của Việt Nam ở chỗ là các thành viên trong gia đình thì luôn luôn rất là gần gũi với nhau và hỗ trợ nhau. Tôi và các con gái của tôi đều muốn gắn bó lâu dài với cuộc sống gia đình ở Việt Nam, nơi mà các con tôi có thể lớn lên trong một cái môi trường giáo dục tương đối là tốt và đặc biệt là trong một cái tình thương yêu của văn hóa truyền thống ở gia đình Việt Nam. Khi nói về hôn nhân thì mình không có một cái tiêu chuẩn chọn chồng, và cũng rất là ngạc nhiên khi người chồng đó không phải là người Việt Nam mà là một chàng rể nước ngoài. Và cái tình yêu thương của anh dành cho mình nó thể hiện qua những cái sự cố gắng của anh để hòa nhập với nền văn hóa Việt Nam và với gia đình của mình, từ cho cách ăn uống chẳng hạn. Ví dụ mình rất là cảm động khi mình nhớ có một lần anh ăn gỏi cuốn, người ta đem nước mắm ra, anh bảo không phải đem tương ra chẳng hạn. Hoặc là ăn đậu phụ rán thì anh bảo là phải có mắm tôm chứ không thể nào mà nước tương được. Ví dụ như vậy thì mình cảm thấy là cái sự hòa nhập của anh nó làm cho mình và cả gia đình của mình không bao giờ cảm thấy có sự xa cách hoặc là có một cái rào cản gì. Ba là cây nến vàng, mẹ là cây nến xanh, con là cây nến hồng, ba ngọn nến lung linh. Thắp sáng một gia đình